Khói lửa giao tranh, lũ lụt tàn khốc càn quét Đông Âu, tất cả cuộn xoáy giữa hàng loạt thuyết âm mưu nguy hiểm. Nga nói Ukraine pháo kích, dội chất nổ vùng Belgorod 500 lần chỉ trong 24 giờ. Trong khi đó, người dân Kherson tiếp tục oằn mình với lũ lớn giữa đau thương từ xung đột. Cảnh báo cấu trúc đập Kakhovka có thể tiếp tục xuống cấp và gây lũ nghiêm trọng hơn trong vài ngày tới. Nga công bố tình trạng khẩn cấp tại những khu vực đang kiểm soát ở Kherson sau vụ vỡ đập. Có phải vụ tấn công đập thủy điện Kakhovka là âm mưu sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt của Nga? Những diễn biến khác đáng chú ý, Nga cáo buộc phương Tây cố tình tung tin khiến thế giới hoang mang về vụ nổ Nord Stream. Mỹ công bố video khoảnh khắc áp sát không an toàn giữa hai tàu chiến Mỹ-Trung. Tổng thống Yoon phấn khởi khi Hàn Quốc chuẩn bị nhận nhiệm vụ tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nhật Bản công bố dự thảo ngân sách theo định hướng chủ nghĩa tư bản mới. Người dân Pháp tiếp tục biểu tình chống cải cách lương hưu, Paris bất ổn. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, lãnh thổ Nga tiếp tục rung chuyển cực độ. Hôm 7 tháng 6, Thống đốc vùng Belgorod cho biết lực lượng vũ trang Ukraine đã nã pháo vào khu vực hơn 500 lần trong vòng 24 giờ. Trong đó có 460 đòn bắn phá nhắm vào quận Shebekino. TASS hôm 7 tháng 6 dẫn lời Thống đốc vùng Belgorod Vyacheslav Gladkov cho biết khoảng 460 vũ khí khác nhau đã được phóng vào quận Shebekino và 26 thiết bị nổ đã được thả xuống khu vực bằng phương tiện bay không người lái. Không có ghi nhận thương vong. Ở quận Shebekino, các cuộc tấn công phần lớn nhắm vào khu dân cư. Ông Gladkov thông tin thêm các khu dân cư ở Yuraliovka thuộc quận Borisovsky đã bị pháo kích 33 lần và hứng chịu 2 đợt tấn công của máy bay không người lái cảm tử. Trong khi đó, khu dân cư ở Tsapovka bị tấn công bằng súng cối, khu dân cư Kozhinska hứng chất nổ và hệ thống phòng không đã đánh chặn 2 mục tiêu trên không ở Belgorod. Vị thống đốc nói rằng các đòn pháo kích vào khu dân cư Kozhinska đã phá hủy một ống dẫn khí đốt, khiến 74 khách hàng trong khu vực bị cắt nguồn cung ga. Các vụ đánh chất nổ ở quận Shebekino phá hủy cơ sở nông nghiệp, cũng như khu dân cư và nhiều phương tiện đi lại. Ukraine thường không nhận trách nhiệm về các vụ tấn công vào lãnh thổ Nga. Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, người dân ở vùng Kherson của Ukraine vốn đã hứng đủ đau thương từ khói lửa giao tranh. Giờ đây họ lại vòn mình với trận lũ khủng khiếp sau vụ vỡ đập Kakhovka. Tình hình trong khu vực vô cùng khó lường, khoảng 42.000 người đang bị lũ lớn đe dọa. Dưới đây là những thước phim về thảm họa đánh dấu bước ngoặt mới trong cuộc chiến ở Ukraine. Reuters đăng tải đoạn phim do Bộ Quốc phòng Ukraine công bố cho thấy trận lũ nghiêm trọng ở vùng Kherson của Ukraine sau khi con đập lớn trong khu vực bị phá hủy và lực lượng cứu hộ chạy đua với thời gian để sơ tán người dân. Reuters ước chừng mực nước cao đến ngang ngực người lớn nhấn chìm các đường phố, người dân phải cố thủ ở trên nóc xe tải hoặc thuyền. Quân đội Ukraine cũng đã đăng video giải cứu người dân, trong đó một số người được đỡ xuống một chiếc xe tải và được đưa đến vùng đất khô ráo hơn, xe cấp cứu chờ sẵn để hỗ trợ những người bị thương. Hàng trăm người dân sống dọc bờ phía nam sông Dnipro của Ukraine đã được sơ tán khi nước lũ nhấn chìm các tuyến phố và quảng trường thị trấn. Chia sẻ với Reuters, các cư dân tỏ ra vô cùng lo lắng cho ngôi nhà bao năm gắn bó của mình ở Kherson. Oleksandreva, một người dân địa phương nói với Reuters, tình hình thực sự nguy cấp. Nếu nước lũ tiếp tục dâng cao, chúng tôi sẽ mất nhà của mình. Chúng tôi đang dọn đồ sang nhà hàng xóm ở khu vực cao hơn. Họ đã chuyển đi và để lại nhà cửa, nên chúng tôi có thể chuyển đồ đến và sống tại đó. Chúng tôi đang cố gắng bảo vệ mọi tư trang giá trị nhất của mình. Theo ghi nhận của Reuters, hôm 6 tháng 6, các cư dân mang theo hành lý và thú cưng đi qua các tuyến đường ngập nước và chờ được sơ tán. Được biết, Kakhovka, con đập lớn ở sông Dnipro, phòng tuyến tự nhiên ngăn cách lực lượng Nga và Ukraine ở chiến trường phía Nam, đã bị vỡ vào hôm 6 tháng 6, gây ngập vùng chiến sự và buộc dân làng phải di tản. Sự việc đã thổi bùng các cuộc đấu khẩu và chỉ trích từ cả Kiev và Moscow. Đôi bên tiếp tục đổ lỗi cho nhau. Đập Nova Kakhovka là nguồn cấp nước cho một vùng rộng lớn, bao gồm các nông trại của người dân Ukraine ở phía Nam và cả cho bán đảo Crimea, nơi Moscow đã đơn phương sáp nhập vào năm 2014. Nước từ đập này cũng được khai thác để làm mát cho các tổ máy tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia mà Nga đang kiểm soát. Bộ Quốc phòng Anh cảnh báo đập Kakhovka vốn đã bị phá hủy nặng nề, có thể sẽ còn bị xuống cấp hơn nữa trong vài ngày tới. Tình hình lũ lụt vì thế được dự báo sẽ nghiêm trọng hơn. Thông tin được Sky News cập nhật vào hôm 7 tháng 6.
Trong bản cập nhật thông tin tình báo mới nhất, Bộ Quốc phòng Anh cho biết toàn bộ phần phía đông của đập Kakhovka và phần lớn cơ sở hạ tầng thủy điện và tiện ích đã bị cuốn trôi. Phía London cho biết thêm, mực nước tại hồ chứa Kakhovka đã cao kỷ lục trước khi vỡ, khiến một lượng nước cực lớn ồ ạt đổ xuống khu vực hạ lưu, gây ngập lụt nghiêm trọng. Các ao làm mát cho các tổ máy của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia gần đó vốn được duy trì bằng nguồn nước từ sông. Do đó, vụ vỡ đập đã làm dấy lên nhiều lo ngại về vấn đề an toàn cho cơ sở này. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Anh xác nhận sự an toàn của nhà máy điện hạt nhân khó bị đe dọa ngay lập tức. Sau khi đập Kakhovka bị vỡ, hãng thông tấn TASS của Nga hôm 7 tháng 6 cho biết tình trạng khẩn cấp đã được công bố ở các khu vực mà Moscow kiểm soát. TASS dẫn lời giới chức do Nga bổ nhiệm cho biết khoảng 2.700 ngôi nhà đang chìm trong nước lũ và 1.300 người đã được sơ tán. TASS dẫn lời thị trưởng Novakakhovka thuộc vùng Kherson, ông Vladimir Leontiev do Nga bổ nhiệm cho biết là có 7 người vẫn đang mất tích. Hơn 900 người trong số khoảng 45.000 người sống ở tả ngạn sông Dnipro đã được sơ tán khỏi các thành phố mà Moscow kiểm soát vào hôm 6 tháng 6. Trong khi đó, giới chức Ukraine cho biết khoảng 80 cộng đồng ở toàn bộ vùng Kherson đang đối mặt với lũ. Hôm 7 tháng 6, thống đốc vùng Kherson của Ukraine Oleksandr Prokudin thông tin có hơn 1.500 ngôi nhà ở hữu ngạn sông Dnipro đang bị ngập và hơn 1.400 người được sơ tán trong đêm. Hôm 6 tháng 6, Điện Kremlin đã cáo buộc Ukraine phá hủy con đập để cắt nguồn nước cấp cho bán đảo Crimea và đánh lạc sự chú ý của công chúng khỏi cuộc phản công chống lại Nga. Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia còn nói rằng Moscow lấy làm tiếc khi cộng đồng quốc tế ngó lơ những cảnh báo của nước này về hiểm họa khi nhà máy thủy điện và đập Kakhovka bị phá hủy. Trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đề cập đến một bức thư mà Nga gửi cho Liên Hợp Quốc vào tháng 10 năm 2022, trong đó cảnh báo các lực lượng Ukraine đang lên kế hoạch phá hủy con đập bằng thủy lôi hoặc tên lửa. Ông Nebenzia nói, chúng tôi đã cảnh báo cộng đồng quốc tế và lãnh đạo Liên Hợp Quốc về mối đe dọa này. Kiev nói rằng Nga đã phạm tội ác chiến tranh khi làm nổ tung con đập có từ thời Xô Viết, vốn cung cấp nguồn nước cho một nhà máy thủy điện. Thưa quý vị, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã kêu gọi tiến hành các cuộc điều tra và nghiên cứu trên toàn thế giới về vụ vỡ đập ở nhà máy thủy điện Kakhovka nói trên. TASS cho biết vào hôm 7 tháng 6. Cụ thể, bà Zakharova nói rằng đương nhiên vụ vỡ đập tại nhà máy thủy điện Kakhovka hôm 6 tháng 6 không còn là chủ đề bàn luận trong một ngày hay một tuần nữa. Sự kiện này đã trở thành một phần của bối cảnh lịch sử. Thế giới nên nghiên cứu và điều tra vụ việc. Nữ phát ngôn viên lưu ý thêm, chúng tôi có thể đoán được 100% phản ứng của phương Tây trong những tình huống như trên. Họ luôn muốn đổ lỗi cho Nga về mọi thứ đã xảy ra, bất kể đó là sự thực hay chỉ là điều tưởng tượng. Phản ứng của phương Tây sẽ luôn là như vậy. Bà Zakharova giải thích thêm rằng đó là một phần trong cuộc chiến thông tin và tâm lý. Phương Tây muốn tạo ra những điều tiêu cực để khiến người dân của họ không ngừng sợ hãi Nga. Liên quan đến vụ vỡ đập, hãng thông tấn TASS của Nga chỉ ra vào đêm 6 tháng 6, quân đội Ukraine tiến hành một cuộc tấn công vào nhà máy thủy điện Kakhovka, có thể là bằng pháo phản lực phóng loạt Onkha. Moscow cho rằng vụ pháo kích đã phá hủy van thủy lực của con đập, khiến nguồn nước xả ra nằm ngoài tầm kiểm soát. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov mô tả cuộc tấn công vào nhà máy thủy điện Kakhovka là một hành động phá hoại có chủ ý của Ukraine. Ông nói thêm rằng chính quyền Kiev phải chịu hoàn toàn trách nhiệm cho hậu quả đã gây ra trong vụ việc trên. Trái lại, Sky News hôm 7 tháng 6 dẫn lời bà Olena Haluska, một người đồng sáng lập tổ chức ủng hộ Ukraine chiến thắng, nhận định Nga là bên tấn công đập Kakhovka và gây ra thảm họa nhân đạo quy mô lớn. Người này cũng nhận định diễn biến vừa qua đã cho thấy nỗ lực dùng vũ khí hủy diệt hàng loạt của Nga. Cụ thể ra sao? Chia sẻ với Sky News, bà Olena Haluska cho biết tình hình rất nguy cấp và mực nước lũ sẽ tiếp tục tăng trong vài ngày tới. Theo Sky News, Nga và Ukraine đã đổ lỗi cho nhau về vụ nổ, trong khi tình báo Mỹ cho rằng Moscow là thủ phạm. Khi được hỏi tại sao Nga có thể là bên tấn công con đập, bà Haluska chỉ ra Moscow muốn ngăn chặn cuộc phản công đang đến gần của Ukraine bằng mọi cách. Bà Haluska nói thêm, nếu Moscow định rút lui, họ sẽ chỉ để lại một trái đất bị hủy diệt. Nga đã tấn công con đập trong nỗ lực ngăn chặn cuộc phản công, nhưng tôi không nghĩ họ sẽ thành công. Đây là nỗ lực sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt. Cũng theo Sky News, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã nói rằng nếu quân đội Nga bị phát hiện đứng sau vụ tấn công con đập của Ukraine dẫn đến trận lũ lụt trên diện rộng vừa qua, điều đó sẽ đánh dấu mức độ gây hấn mới đáng ngại của Moscow. Thông điệp trên được ông Sunak đưa ra trên chuyến bay đến Mỹ để hội đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden. NBC cũng xác nhận tình báo Mỹ đang nghiêng về khả năng
Nga đứng sau vụ phá hủy đập Kakhovka ở vùng Kherson. Khi được hỏi tình báo Anh đánh giá ra sao về vụ việc trên và liệu các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng quan trọng có nên được xử lý như một hành động sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt hay không, Thủ tướng Rishi Sunak đã nói rằng các cơ quan quân sự và tình báo của chúng tôi đang xem xét vụ việc, còn quá sớm để đưa ra kết luận. Dù vậy, nhà lãnh đạo Anh nhấn mạnh nếu thực sự Nga cố ý tiến hành cuộc tấn công, thì đó là một vụ công phá lớn nhất vào cơ sở hạ tầng dân sự ở Ukraine kể từ khi chiến sự nổ ra, và đánh dấu một mức độ tồi tệ mới từ sự gây hấn của Moscow. Các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự là kinh khủng và rất sai lầm, ông Sunak khẳng định. Ở diễn biến khác, thưa quý vị, Washington Post ngày 6 tháng 6 bất ngờ tiết lộ rằng Mỹ đã biết về kế hoạch tấn công đường ống Nord Stream của lực lượng đặc nhiệm Ukraine. Tuy nhiên, Reuters ngày 7 tháng 6 dẫn lời Đại sứ quán Nga cáo buộc thông tin này là một phần trong nỗ lực phối hợp của phương Tây nhằm khiến thế giới hoang mang về sự thật xoay quanh vụ nổ. Washington Post ngày 6 tháng 6 trích dẫn thông tin rò rỉ cho hay, cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA vào tháng 6 năm ngoái đã biết rằng một nhóm gồm 6 người thuộc lực lượng đặc nhiệm Ukraine có ý định cho nổ tung dự án đường ống dẫn khí từ Nga sang Đức. Chiến dịch của phương Tây do Mỹ dẫn đầu có mục tiêu khiến cộng đồng quốc tế hoang mang. Các kịch bản được dựng lên với nguồn tin bí mật với lý do trở nên đơn giản đến mức tầm thường. Reuters trích lời tham tán Đại sứ quán Nga tại Mỹ Andrei Ledinev. Vào tháng 9 năm ngoái, một số vụ nổ đã làm vỡ các đường ống dẫn khí lớn nhất từ Nga sang Đức, Nord Stream. Các vụ nổ xảy ra trong vùng đặc quyền kinh tế của Thụy Điển và Đan Mạch. Hai nước đều tuyên bố vụ nổ là có chủ ý, nhưng vẫn chưa xác định ai chịu trách nhiệm. Hồi tháng 2 năm 2023, Điện Kremlin khẳng định thế giới nên biết về sự thật và những kẻ chịu trách nhiệm phải bị trừng phạt. Tuyên bố này xuất hiện sau khi một nhà báo điều tra cáo buộc Mỹ đứng sau vụ nổ. Nga nhiều lần tố cáo phương Tây là kẻ chủ mưu của vụ phá hoại. Liên quan đến tình hình an ninh ở châu Á, quan hệ giữa Trung Quốc và Mỹ đã xấu đi đáng kể từ khi cựu Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đến thăm Đài Loan vào tháng 8 năm ngoái. Trong khi cả hai ông lớn đều bày tỏ mong muốn làm tan băng căng thẳng, những sự cố gần đây đã cản trở tiến trình này. Theo Sputnik, ngày 7 tháng 6, quân đội Mỹ gần đây đã công bố đoạn video ghi lại khoảnh khắc tàu chiến Trung Quốc tương tác không an toàn với khu trục hạm Mỹ. Đoạn video được công bố vào ngày 4 tháng 6 cho thấy tàu chiến Trung Quốc băng ngang qua chiến hạm Mỹ và Canada với điểm tiếp cận gần nhất với tàu Mỹ là 137 mét. Theo Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ, tàu chiến Canada đang tiến hành một cuộc tập trận chung với Hải quân Mỹ ở eo biển ngăn đảo Đài Loan với Trung Quốc, thì một tàu Trung Quốc cắt ngang trước khu trục hạm Mỹ một cách không an toàn. Tuy nhiên, theo quân đội Trung Quốc, Mỹ và Canada đã cố tình gây rủi ro khi tiến hành tập trận chung tại khu vực nhạy cảm này. Trong một cuộc họp báo, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết, động thái trên là một phần trong sự gây hấn ngày càng tăng của Trung Quốc trong khu vực, đồng thời nói thêm Washington sẵn sàng giải quyết vấn đề này. Vụ chạm trán là cuộc đụng độ gần đây nhất giữa quân đội Trung Quốc và Mỹ. Vào ngày 26 tháng 5, Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ cáo buộc tiêm kích Trung Quốc có hành động áp sát nguy hiểm trinh sát cơ Mỹ hoạt động trong không phận quốc tế ở Biển Đông. Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết, phía Mỹ thực hiện các hành động khiêu khích trước và phía Trung Quốc chỉ đáp trả bằng cách xử lý vụ việc theo các quy định và luật pháp liên quan. Ông khẳng định những hành động này hoàn toàn chính đáng, hợp pháp, an toàn và chuyên nghiệp. Trung Quốc kiên quyết phản đối Mỹ gieo rắc rối ở eo biển Đài Loan và bảo vệ chủ quyền an ninh cũng như hòa bình ổn định khu vực, người phát ngôn cho hay. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và cam kết sẽ thu hồi bằng vũ lực nếu cần. Cũng theo Uông Văn Bân, các hành động của Mỹ nhằm khiêu khích Trung Quốc và đe dọa chủ quyền của nước này. Mỹ đã gửi tàu chiến và máy bay quân sự đến trước cửa nhà Trung Quốc, tham gia vào các hoạt động trinh sát, phô trương sức mạnh gần lãnh hải và không phận Trung Quốc. Đó không phải là tự do hàng hải, mà là quyền bá chủ và sự khiêu khích. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định, ngoài ra Bắc Kinh còn cáo buộc Mỹ tìm cách mở rộng NATO sang châu Á-Thái Bình Dương. Điều đặc biệt đáng lo ngại là một số quốc gia, trong khi tuyên bố ủng hộ tự do cởi mở nhằm mục đích duy trì hòa bình thịnh vượng trong khu vực, trên thực tế lại đang củng cố các khối quân sự khác nhau và mở rộng ảnh hưởng của NATO sang châu Á-Thái Bình Dương. Ông Uông Văn Bân nói hôm 5 tháng 6. Theo ông, các nước châu Á phản đối sự xuất hiện của các khối quân sự trong khu vực. Các nước không hoan nghênh NATO tiếp cận châu Á, không muốn xuất hiện một phiên bản khác của NATO, vị quan chức Trung Quốc nhấn mạnh. Thưa quý vị, sau cuộc bỏ phiếu mới đây, Hàn Quốc vừa được bầu vào ghế thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tổng thống Yoon suk yeol cho rằng thành quả của Hàn Quốc là một chiến thắng của ngoại giao toàn cầu. Hãng tin Sputnik đưa tin sau cuộc bỏ phiếu ngày 6 tháng 6, Hàn Quốc đã giành được ghế theo nhiệm kỳ 2 năm của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Hãng thông tấn Yonhap trích lời Tổng thống Yoon suk yeol cho rằng việc Hàn Quốc trở thành thành viên không thường trực
với sự ủng hộ đồng ý của 180 quốc gia trong số 192 thành viên Liên Hợp Quốc là một thắng lợi của ngoại giao toàn cầu. Đại sứ Hàn Quốc tại Liên Hợp Quốc, ông Hwang Jun-kook nói với các phóng viên rằng Seoul sẽ cố gắng hết sức để đóng góp cho nền hòa bình, sự tự do và thịnh vượng của thế giới thông qua các hoạt động ngoại giao. Được biết đây là lần thứ 3 Hàn Quốc được bầu vào ghế ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an. Hiện tại các thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an gồm có 10 quốc gia. Với tư cách là thành viên không thường trực mới, Seoul được kỳ vọng có khả năng giải quyết tốt hơn các thách thức liên quan đến vấn đề an ninh toàn cầu. Truyền thông nhà nước Triều Tiên KCNA đưa tin tổ chức thanh thiếu niên quốc gia này vừa quyên tặng các bệ phóng tên lửa cho lực lượng quân đội. Hành động thể hiện lòng yêu nước nồng nhiệt của thế hệ trẻ khi mối đe dọa từ nước ngoài ngày càng gia tăng. Reuters cho hay việc trao tặng thiết bị quân sự diễn ra tại một buổi lễ kỷ niệm 77 năm thành lập của Liên đoàn Thiếu nhi KCU. Buổi lễ được tổ chức ngày 6 tháng 6 với sự tham gia của các quan chức cấp cao của đảng cầm quyền. KCNA không đề cập đến nguồn huy động quỹ của KCU nhưng cho biết các bệ phóng tên lửa quyên tặng có tên gọi là Sunyeon, nghĩa là cậu bé, mặc dù các thành viên của nhóm thanh niên bao gồm cả nam và nữ. Được biết, trong những tháng gần đây, Triều Tiên đang tăng cường các nỗ lực tuyên truyền và gửi thông điệp tới công chúng khi các chương trình tên lửa và hạt nhân của Bình Nhưỡng ngày càng gây báo động ở nước ngoài. Trong năm nay, Triều Tiên đã nhiều lần thách thức các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bằng cách bắn thử các loại tên lửa khác nhau, bao gồm cả tên lửa đạn đạo xuyên lục địa lớn nhất của nước này. Vào tuần trước, Triều Tiên đã bị quốc tế lên án khi cố gắng phóng vệ tinh do thám đầu tiên, mặc dù vụ thử nghiệm thất bại và tên lửa cùng với các thiết bị đều rơi xuống biển. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Romania cho biết là quốc gia này sẽ tổ chức một cuộc tập trận đa quốc gia có NATO hỗ trợ với nội dung chống lại các mối đe dọa hóa học, sinh học và phóng xạ hạt nhân. Theo hãng tin Sputnik, cuộc tập trận đa quốc gia có tên gọi Resolute Echo được tổ chức vào ngày 8 tháng 6 với nội dung phòng thủ trước các mối đe dọa hóa học, sinh học và phóng xạ hạt nhân. Cụ thể, cuộc tập trận sẽ có sự tham gia của 70 binh sĩ Romania, Pháp, Ba Lan cùng với 14 phương tiện chiến thuật nhằm mục đích cải thiện khả năng tương tác giữa các lực lượng NATO và nâng cao năng lực chuyên môn quốc phòng. Được biết đây là lần đầu tiên Pháp cử một trung đội để tham gia nhóm chiến đấu đa quốc gia với nhiệm vụ cung cấp thiết bị và hướng dẫn hoạt động khử nhiễm cho các thành viên của nhóm. Sputnik cho hay nhóm chiến đấu tiền phương của NATO ở Romania được thành lập từ tháng 5 năm 2022 với sự tham gia của quân đội Pháp, Bỉ và Hà Lan. Mục đích của nhóm chiến đấu là ngăn chặn và bảo vệ sườn phía đông của liên minh bằng các vũ khí như xe bọc thép hạng nhẹ và xe tăng. Cư dân thủ đô Tehran cho rằng việc Iran mở lại các cơ quan đại diện ngoại giao tại Ả Rập Xê Út là một dấu hiệu đầy hy vọng cho thấy hai quốc gia có thể nối lại mối quan hệ hữu ích và thiết lập một tương lai ổn định cho khu vực. Reuters cho hay trong ngày 6 tháng 6, Iran đã mở lại đại sứ quán tại Ả Rập Xê Út sau 7 năm đóng cửa, gần 3 tháng sau khi hai nước đồng ý khôi phục quan hệ song phương theo một thỏa thuận do Trung Quốc làm trung gian. Reuters ngày 7 tháng 6 dẫn lời ông Hussein, một cư dân thủ đô Tehran, cho rằng việc khôi phục quan hệ giữa Iran và Ả Rập Xê Út là một tín hiệu mạnh mẽ cho thấy khu vực này đã sẵn sàng tiến lên sau nhiều thập kỷ chịu sự can thiệp của Hoa Kỳ. Tôi nghĩ rằng mối quan hệ giữa các quốc gia trong khu vực sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Hiện tại các quốc gia Ả Rập đã đi đến kết luận không thể dựa vào Mỹ được nữa. Các quốc gia cần tìm hướng tự phát triển bằng cách hợp tác với nhau. Kỷ nguyên thống trị của Hoa Kỳ ở khu vực Trung Đông đã kết thúc, ông Hussein nói. Một cư dân khác ở thủ đô Tehran, ông Mohammad Reza, cho rằng thông qua mối quan hệ hợp tác, Iran và Ả Rập Xê Út có thể phát triển một cách bền vững. Iran có nhiều hải cảng và trung tâm thương mại ở miền Nam, Ả Rập Xê Út có thể đầu tư vào khu vực này. Đối với ông Mohammad Reza, vai trò trung gian của Trung Quốc mang lại hy vọng về một tương lai ổn định hơn cho khu vực. Chúng ta nên lưu ý rằng Trung Quốc đã đóng một vai trò quan trọng trong việc hòa giải giữa Iran và Ả Rập Xê Út. Căng thẳng giữa hai bên đã giảm bớt, hai quốc gia đều đã mở lại đại sứ quán trên lãnh thổ của nhau. Diễn biến này sẽ thúc đẩy mạnh mẽ tiến trình xây dựng hòa bình và ổn định trong khu vực. Ông Mohammad Reza bày tỏ hy vọng. Liên quan đến lĩnh vực tài chính, thưa quý vị, dự thảo ngân sách Nhật Bản cho biết quốc gia này cam kết sẽ tận dụng tất cả các lựa chọn sẵn có khi thực hiện cải tổ tài chính, một tín hiệu cho thấy Tokyo có thể thực hiện chính sách tài khóa mở rộng khi các cuộc bầu cử sắp diễn ra. Reuters ngày 7 tháng 6 cho hay các điều luật dự thảo sẽ được trình bày trước Hội đồng Cố vấn Kinh tế hàng đầu của Nhật Bản. Đây là những cơ sở pháp lý cho hoạt động quản lý kinh tế vĩ mô chung và dài hạn, sẽ được nội các chính phủ phê duyệt vào cuối tháng, cùng với một kế hoạch hành động dành riêng cho chủ nghĩa tư bản mới. Theo đó, dự thảo kêu gọi tăng tiền lương theo cơ cấu và phát triển tài sản tài chính, bao gồm quyết định mở rộng ngân sách cho hệ thống lương hưu,
và đại tu các công ty quản lý tài sản vào cuối năm 2024, dự thảo cũng đề cập đến những rủi ro đối với kinh tế toàn cầu do chiến sự ở Ukraine kéo dài. Do đó, Nhật Bản cần hiện thực hóa mục tiêu tăng trưởng bền vững bằng cách huy động ngân sách và cải cách các quy định thuế khóa nhằm thoát khỏi tình trạng giảm phát và tỷ lệ sinh hạ thấp. Thủ tướng Fumio Kishida, nhân vật được xem là có quan điểm diều hâu về tài chính, hy vọng dự thảo lần này vẫn giữ được sự cân bằng khi mở rộng chính sách tài khóa, nhưng vẫn giữ được những khuôn khổ nhằm ứng phó khủng hoảng kinh tế. Được biết, các điều luật dự thảo lần này sẽ không đề cập đến khung thời gian cụ thể để cân bằng ngân sách trong năm thứ hai, một yếu tố hỗ trợ để Thủ tướng Kishida có thể đối phó với các chỉ trích ngay trong Đảng Dân Chủ Tự do LDP. Thủ tướng Kishida cũng đặt mục tiêu sẽ đạt thặng dư ngân sách cơ bản trong năm tài chính kết thúc vào tháng 3 năm 2026. Được biết, mục tiêu này từng được xác định sẽ đạt được vào đầu những năm 2010, nhưng đã bị đẩy lùi 4 lần. Reuters cho hay kể từ khi nhậm chức vào tháng 10 năm 2021, Thủ tướng Kishida cam kết sẽ thay đổi để đạt được một chu kỳ tăng trưởng và phân phối tốt hơn theo chủ nghĩa tư bản mới, khi chính sách kích thích tài khóa của các chính quyền trước đây gây ra sự chia rẽ và bất bình đẳng trong xã hội. Thưa quý vị, Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu vừa lên tiếng cảnh báo cho biết là lạm phát đang gây ra những tác động nghiêm trọng tại khu vực EU, khiến cho lực cầu yếu, hoạt động kinh doanh trì trệ và xói mòn niềm tin người tiêu dùng. Reuters ngày 7 tháng 6 trích lời Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu Christine Lagarde cho biết hoạt động sản xuất trong khu vực đang gặp nhiều khó khăn khi các đơn hàng tồn đọng vẫn còn nhiều, trong lúc nền kinh tế có thể tiếp tục chuyển biến theo hướng xấu. Theo một báo cáo của ECB, tăng trưởng kinh tế khu vực đồng euro gần như bị đình trệ vào đầu năm 2023, trong bối cảnh chi phí năng lượng cao hơn, chuỗi cung ứng tắc nghẽn. Chủ tịch ECB thừa nhận lạm phát cơ bản trong khu vực có dấu hiệu giảm, nhưng bà khẳng định còn quá sớm để cho rằng thời điểm này lạm phát đã đạt đỉnh. Theo ước tính nhanh của Eurostat, trong tháng 5, lạm phát toàn phần của khu vực euro cũng giảm về 12,5% từ mức 13,5% trong tháng trước. Chủ tịch Christine Lagarde cho biết ECB đặt mục tiêu nâng lãi suất để đưa lạm phát trở lại mục tiêu trung hạn 2%, và tổ chức này sẽ duy trì lãi suất ở mức cao trong thời gian cần thiết. Thủ đô Paris của Pháp đã rơi vào bất ổn khi người biểu tình tiếp tục xuống đường phản đối cải cách lương hưu của chính phủ. Dưới đây là cập nhật của Reuters. Reuters hôm 7 tháng 6 cho biết một nhóm người biểu tình mặc áo đen đã đốt cháy một xe kéo của công trường xây dựng ở Paris. Cảnh sát đã phải sử dụng hơi cay để đối phó. Nhiều đám cháy đã bùng phát ở thủ đô Paris giữa lúc có khoảng 400.000 đến 600.000 người dự kiến tham gia các cuộc biểu tình trên khắp nước Pháp. Giới chức Pháp cho biết con số này giảm nhiều so với kỷ lục hơn 1 triệu người tham gia biểu tình phản đối cải cách lương hưu hồi đầu năm nay. Tại Paris, giới chức cảnh sát ước tính có 31.000 người biểu tình, trong khi khoảng 4.000 cảnh sát đã được triển khai bảo vệ an ninh trong thành phố. Kể từ giữa tháng 1, các công đoàn đã gay gắt phản đối luật tăng tuổi lương hưu của người Pháp từ 62 lên 64. Nhiều cuộc biểu tình rầm rộ diễn ra và đôi khi leo thang thành bạo lực. Tổng thống Macron cho biết cải cách lương hưu là cần thiết để bù đắp khoản thâm hụt lớn trong ngân sách dành cho lương hưu. Tuy nhiên, công đoàn cho biết chính phủ có thể tìm nguồn tiền bổ sung bằng cách khác như đánh thuế người giàu. Theo Reuters, Tổng thống Peru Dina Boluarte hôm 6 tháng 6 đã đối mặt với một cuộc thẩm vấn với công tố viên trong 3 giờ để điều tra về vụ hàng chục trường hợp thiệt mạng trong cuộc biểu tình chống chính phủ sau vụ lật đổ cựu Tổng thống Pedro Castillo vào cuối năm ngoái. Reuters cho biết bà Boluarte đang bị điều tra về nhiều tội danh bao gồm diệt chủng, gây thương tích nghiêm trọng và sát hại. Sau khi có 67 người thiệt mạng trong thời gian giữa tháng 12 năm ngoái đến tháng 3 năm nay liên quan đến các cuộc biểu tình chống chính phủ, trong đó có 49 người thiệt mạng trong các vụ đụng độ với cảnh sát và quân đội. Nữ lãnh đạo trước đó đã từ chối khả năng cảnh sát lạm dụng quyền hạn và nói rằng một số người biểu tình đã có hành động bạo lực. Sau cuộc thẩm vấn với nhóm công tố viên vừa qua, bà Boluarte đã rời khỏi văn phòng thẩm vấn mà không chia sẻ thông tin gì với báo giới. Được biết, trong cuộc biểu tình tồi tệ nhất ở quốc gia Nam Mỹ trong nhiều thập kỷ, nhiều người diễu hành đã kêu gọi bà Boluarte từ chức, tổ chức bầu cử sớm, thiết lập hiến pháp mới và đóng cửa quốc hội. Các tổ chức nhân quyền cho biết lực lượng an ninh đã sử dụng vũ khí vô tội vạ trong các cuộc biểu tình. Nhiều nhân chứng và người thân các nạn nhân đã tố cáo các hành vi vi phạm nhân quyền. Tiếp tục là những tin tức liên quan đến biến đổi khí hậu. Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc FAO đã đến Venezuela vào hôm 6 tháng 6 để ký thỏa thuận chiến lược chung với chính phủ quốc gia Nam Mỹ để giải quyết các thách thức trong tương lai như biến đổi khí hậu. Theo Reuters, đại diện FAO ở Mỹ Latin và vùng Caribe Mario Lubekin đã thăm một bếp cộng đồng ở Caracas để tìm hiểu thêm về các chương trình hỗ trợ thực phẩm của chính phủ Venezuela
Bộ trưởng về kế hoạch hóa của Venezuela Ricardo Menendez nói, chúng tôi đang phân tích nhiều khía cạnh, cả về chính trị và chương trình của FAO để xác định những khía cạnh phù hợp với kế hoạch phát triển của chúng tôi. Xuyên suốt chuyến đi, đại diện của FAO dự kiến xem xét các chương trình của tổ chức ở Venezuela cũng như gặp gỡ giới chức và ký thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2023-2026 với chính phủ quốc gia Nam Mỹ này. Một số nhà nghiên cứu nói rằng băng biển Bắc Cực có thể tan chảy sớm nhất là vào mùa hè những năm 2030 nếu tình trạng nóng lên toàn cầu tiếp tục trở nên tồi tệ. NHK đưa tin một nhóm các nhà nghiên cứu của Hàn Quốc và các nước khác đã công bố phát hiện của mình trên tạp chí khoa học Nature Communication vào hôm 6 tháng 6. Dự đoán của họ được đưa ra dựa trên dữ liệu quan sát được trong 40 năm từ 1979 đến 2019. Nhóm cũng tiến hành nghiên cứu đánh giá ảnh hưởng mà các hoạt động của con người gây ra đối với khu vực băng biển Bắc Cực. Lượng băng biển Bắc Cực tăng lên trong mùa đông và mùa xuân và giảm đi trong mùa hè và mùa thu. Lượng băng biển thấp nhất mỗi năm thường được ghi nhận vào tháng 9. Kết quả của mô phỏng cho thấy thế giới có thể trải qua một tháng 9 không có băng biển đầu tiên trong những năm 2030 đến 2050. Các nhà nghiên cứu cho biết thế giới có thể trải qua một đợt khí hậu Bắc Cực không có băng biển chưa từng có. Nếu điều đó xảy ra, tình trạng ấm lên ở Bắc Cực sẽ tiếp diễn. Nhóm nghiên cứu cũng chỉ ra kết quả nghiên cứu vừa qua càng làm nổi bật ảnh hưởng lớn mà khí thải nhà kính tác động lên Bắc Cực. Khu vực băng biển của Bắc Cực đang giảm nhanh trong nhiều thập kỷ và mức độ suy giảm ngày càng nghiêm trọng hơn kể từ năm 2020. Các nhà nghiên cứu cảnh báo một Bắc Cực không băng biển sẽ ảnh hưởng lớn đến xã hội loài người và hệ sinh thái. Trong khi đó, bầu trời thủ đô Ottawa của Canada đã chuyển màu cam rực với làn sương mù dày đặc trong ngày 6 tháng 6, giữa bối cảnh quốc gia này đối mặt với một trong những mùa cháy rừng tồi tệ nhất từ trước đến nay, với hàng trăm đám cháy đang hoạt động khắp cả nước. Chỉ số sức khỏe chất lượng không khí tại Ottawa được đo ở mức cao nhất 10 cộng. Theo giới chức tỉnh Quebec, nơi thủ đô Ottawa tọa lạc hiện ghi nhận hơn 150 đám cháy, buộc hàng nghìn người dân trong khu vực phải sơ tán. Điều kiện khô hạn và nhiệt độ cao cũng khiến tình hình cháy rừng ở tỉnh Ontario và Alberta lân cận trở nên nghiêm trọng hơn. Bộ Môi trường Canada đầu tuần này đã ban hành cảnh báo về chất lượng không khí và khói bụi ở Quebec và Đông Nam Ontario, đồng thời kêu gọi cư dân đeo khẩu trang và hạn chế ra ngoài. Trong cuộc phỏng vấn của đài CBS, các chuyên gia cho biết việc tiếp xúc với khói cháy rừng có thể gây kích ứng niêm mạc đường hô hấp, thậm chí là nhiễm trùng máu. Thưa quý vị, việc chủ tịch hội nghị về khí hậu COP28 cùng lúc lãnh đạo tập đoàn dầu mỏ nhà nước UAE đang khiến các nước châu Âu vô cùng quan ngại. Các quốc gia lo rằng vai trò kép của ông sẽ tác động xấu đến các cuộc đàm phán. Tuy nhiên, cấp dưới của ông mới đây đã lên tiếng bác bỏ nghi ngại này. Phát biểu trước báo giới hôm 6 tháng 6 tại thành phố Bonn của Đức, Tổng giám đốc COP28 đã bảo vệ lãnh đạo của mình. Trong đó ông nhấn mạnh sẽ không có xung đột lợi ích khi ông Sultan Al-Jaber, chủ tịch COP28, cũng cùng lúc dẫn dắt hội nghị biến đổi khí hậu tiếp theo của Liên Hợp Quốc diễn ra tại Dubai vào tháng 12 tới, song song với việc điều hành tập đoàn dầu mỏ nhà nước UAE. Theo Reuters, sau khi hơn 100 thành viên Quốc hội và Nghị viện châu Âu kêu gọi Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Nghị viện châu Âu Ursula von der Leyen tạo áp lực lên chính phủ UAE để loại ông Sultan Al-Jaber khỏi công việc tại Hội nghị Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP. Các nước cho rằng việc ông dẫn dắt cùng lúc COP và tập đoàn dầu mỏ quốc gia Abu Dhabi, gọi tắt là ADNOC, có thể ảnh hưởng tiêu cực đến các cuộc đàm phán. Được biết, kể từ khi được bổ nhiệm vào vị trí lãnh đạo ADNOC trong năm nay, ông Sultan Al-Jaber đã đưa ra lối tiếp cận toàn diện hơn đối với các hành động vì khí hậu, để không ai bị bỏ lại phía sau, kể cả ngành công nghiệp nhiên liệu hóa thạch. Chia sẻ với Reuters bên lề cuộc đối thoại về khí hậu của Liên Hợp Quốc diễn ra tại Bonn, Giám đốc tổ chức COP28 Majid Al-Suwaidi nói, Chủ tịch Sultan Al-Jaber hiểu rõ tình hình. Ông ấy đã có 2 lần giữ vai trò đặc phái viên đặc biệt của chúng tôi. Ông ấy cũng đã tham gia 14 hội nghị về biến đổi khí hậu COP. Chủ tịch biết phải làm gì và sẽ đem lại kết quả đáng mong đợi. Ông Al-Suwaidi nói rằng, lần đầu tiên trong lịch sử COP, một giám đốc điều hành dẫn dắt hội nghị vào việc tránh quá trình chính trị đơn thuần có thể giúp mang lại kết quả thiết thực từ cuộc họp diễn ra vào tháng 12. Vị Tổng Giám đốc lưu ý thêm, Chủ tịch Sultan Al-Jaber có 20 năm theo dõi lĩnh vực năng lượng tái tạo. Ông ấy là chủ tịch của Mazda, đơn vị đã trở thành nhà đầu tư năng lượng tái tạo lớn nhất. Hội nghị biến đổi khí hậu Bonn được tổ chức vào ngày 5 tháng 6 nhằm đưa ra các quyết định cần được thông qua tại COP28 diễn ra tại UAE. Đồng thời cũng là một cách kiểm tra rằng các cuộc trao đổi về khí hậu quốc tế đầy tham vọng tại COP28 vào tháng 12 tới sẽ diễn ra như thế nào. Ông Al-Suwaidi nói, chúng tôi tin rằng quyền lực từ COP28 sẽ đưa mọi người xích lại gần nhau. Tất cả đều được chào đón ở COP28. Điều chúng tôi cần là các nước sẽ tham gia và mang theo giải pháp thiết thực.
Vị Tổng Giám đốc cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đưa thế giới trở lại đúng hướng, nhất là những nỗ lực đạt được tham vọng trong Hiệp định Paris về khí hậu. Thưa quý vị, tại Ấn Độ, sau vụ tai nạn tàu hỏa kinh hoàng, gia đình các nạn nhân đang đối mặt với cuộc tìm kiếm kéo dài và mong chờ kết quả xét nghiệm DNA để tìm người thân xấu số của mình. Sau tai nạn tàu hỏa kinh hoàng nhất Ấn Độ trong 2 thập kỷ qua, Mohammed Itam Ulhat đã vật lộn hơn 4 ngày để tìm em trai mất tích của mình sau khi tìm thấy thi thể cháu trai giữa nhiều nạn nhân được đưa vào bệnh viện. Con trai của ông và 2 người cháu đã ở trên Coromandel Express, một trong 3 con tàu đâm sầm vào nhau ở quận Balasore, ở phía đông bang Odisha. Vụ tai nạn khiến 275 người thiệt mạng, hơn 1.200 người bị thương. Đối với ông Ulhat, nỗi đau từ thảm kịch đã nhân đôi khi em trai và một đứa cháu vẫn đang mất tích. Tại Viện Khoa học Y tế Ấn Độ, ông Ulhat tỏ ra quẫn trí và chia sẻ với Reuters rằng chúng tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài kiểm tra DNA để tìm người thân còn mất tích. Quá trình này sẽ mất nhiều thời gian, nhưng tôi hy vọng sẽ sớm tìm được họ. Hôm 6 tháng 6, quan chức cấp cao cảnh sát Patrick Singh nói với báo giới rằng gần 100 thi thể vẫn chưa được xác định. Giới chức đã lấy mẫu DNA của nạn nhân xấu số được đưa đến các bệnh viện trên khắp bang Odisha vào ngày 5 tháng 6. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.